Xin chào tất cả các bạn. Thì một cái thí nghiệm này cho các bạn thấy nè. Khi một cái điện thoại mình á gọi vào trong một cái cục tăng phô, cái cục biến áp đó, lập tức dòng điện nó sinh ra. Và đây là 5 con diode ghép lại với nhau. Thì để vào bóng đèn xem nó có sáng hay không. Và bắt đầu mình tiến hành thí nghiệm nha các bạn. Đây là những con diode tách sóng. Đây là những con diode tách sóng. Đó là 4148. Đây là những con diode tách sóng này á thì chúng ta dễ dàng tìm kiếm ở các tiệm bán linh kiện điện tử, hoặc là các bạn có thể search ở trên Google. Thì con diode tách sóng này tôi lấy 6 con hoặc là 5 con. Thì tôi dựa vào một cái video ở bạn nước ngoài đó, bạn làm cái video này á chớp lên bóng đèn, và hôm nay tôi sẽ thí nghiệm cho các bạn xem thử nó có chớp hay không. Và nhiều cái thí nghiệm nữa của các bạn ở nước ngoài và thậm chí ở Việt Nam nữa, các bạn để ý những cái video của họ làm thì các bạn không có kiến thức, không có trình độ thì các bạn nhìn vô thấy tưởng đâu nó hay, nhưng mà thật ra các bạn phải tốn tiền về làm. Tôi thì không khuyên rằng những video này xuất hiện, bởi vì cái giới trẻ hiện nay người ta học theo và làm theo thì các bạn biết họ sẽ làm tốn nhiều thời gian và rất là nhiều tiền ở cái việc mà thí nghiệm những cái phát minh mà nó không có đúng sự thật và phản khoa học. Thì có nhiều cái phát minh mà gọi là điện free năng lượng đó các bạn. Mình cũng không có nên tin về vấn đề đó nhiều nha các bạn, phải sử dụng am hiểu về kiến thức của mình. Thì đây là những con diode, các bạn nối tiếp lại ha. Thì đầu cộng á nó sẽ nối với đầu trừ của con thứ nhất, con thứ hai á nó sẽ nối với con thứ ba, và con thứ ba nối với con thứ tư, và con thứ tư nối với con thứ năm. Thì cái cộng đối với trừ và cái trừ nối với cộng thì các bạn sẽ được một cái mạch nối tiếp 2, 4 con rồi các bạn. Mình sử dụng 5 con diode 4148. 5 con diode 1N4148 này sẽ ghép nối lại với nhau. Thì mình gồm có 5 con này, các bạn nhìn thấy nè. Thì có đầu cộng và đầu trừ, thì lúc 5 cái mà mối nối gì đó mình sẽ hàn lại, và cái đầu ra của nó là đầu trừ của con diode và đầu cộng của diode. Và bây giờ tôi dùng một con led 1,5V có chân âm và chân dương, cộng và trừ tôi sẽ nối vào. Thì cái chân dương á thì tôi sẽ nối vào cái chân âm của con diode, đúng như là sơ đồ của cái bạn nước ngoài. Rồi chân âm á thì nối vào chân dương của con diode, đúng là sơ đồ ha các bạn ha. Rồi bây giờ mình sẽ thử coi xem như thế nào nha các bạn. Rồi thử nghiệm này rồi mình còn 2-3 cái thử nghiệm nữa để cho các bạn xem lý do nào tạo ra dòng điện. Rồi đo con led nào đảm bảo con led này nó đang còn hoạt động tốt. Rồi đo nè, các bạn thấy nè, không lên, không lên, lên, sáng đèn. Tới đây nó chưa sáng, mà cái này sáng, cái này không có sáng nha các bạn, tại nó qua một con diode thì nó rớt xuống khoảng 0,6V hoặc là 0,2V. Tại cái con diode tách sóng này nó rớt trên đó cũng ít. Đó, sáng bóng đèn nha. Rồi bắt đầu mình tiến hành thử. Tôi lấy một cái điện thoại iPhone ha. iPhone thì sóng nó cũng rất là mạnh. Thì các bạn có thể bấm gọi một số điện thoại nào cũng được, hoặc là bấm 900 cũng được để gọi tổng đài đó. Thì các bạn bấm thử ra xem coi nó có sáng đèn hay không, hay chớp một tí nào hay không. Nè các bạn hãy nhìn xem. Sáng không các bạn? Các bạn đang coi video, các bạn thấy có sáng chớp một tí nào không? Sóng phát ra rất là mạnh nha. Tôi làm video thì tôi nhìn vào cái bóng đèn led ở sát một bên luôn, tôi không thấy sáng một tí nào hết. Dù cho gọi 900, 112 hay 113 mà không, gọi 113 là của tổng đài của công an, mình không có gọi nha các bạn. Rồi bây giờ nè, nó sẽ chớp lên là nó mới phát sóng được, thì nó không có tạo ra dòng điện được.
Các bạn thấy không? Như vậy thì điều này là điều phi lý nha các bạn, phi lý. Nó không thể nào mà tạo ra một cái điện thế để nó đủ mạnh để sắp sáng con led này được, ngoại trừ một trường hợp là cái con led nó rất là nhỏ von. Rồi bây giờ mình sẽ tiếp tục cái thí nghiệm này như thế nào. Mình sẽ lấy cái con diode á, mình sẽ làm cho nó nhỏ lại tí xíu. Đó, có nhiều bạn nói làm cái này lớn, không có chỗ nào có sóng hết, làm sao mà sáng được bóng đèn được. Thì các bạn xem những cái video như thế này thì các bạn đừng bao giờ làm theo, tại vì làm theo nó cũng không hiệu quả đâu. Tôi đã làm cho các bạn xem đó, lấy một cái máy Note 9 luôn cũng không thấy gì luôn, không thấy gì, không phát ra ánh sáng, không phát ra ánh sáng. Còn thấy không, không có phát ra ánh sáng gì hết, 900 luôn. Cái máy này nó cũng gọi là mạnh đó các bạn, Nokia mà, Nokia là nó kìa anh đó, không thể nào mà sáng được một tí nào sáng. Già tới là lui còn không thấy sáng, mà chớp chớp cũng không sáng. Đó, rồi bây giờ mình sẽ đo nó coi. Mình sẽ đo nó coi như thế nào. Và nhiều cái thí nghiệm nữa để cho các bạn xem và hiểu được cơ bản. Thì cái con mà 1N4148 này nè, là cái con diode tách sóng, làm gì mà nó hấp thu sóng được, các bạn biết không? Nó không hấp thu sóng mà nó chuyển từ điện AC, không được nha các bạn, điện AC và biến nó thành điện DC, và nó rớt trên thân con này á, điện nó đi qua đây nó giảm lại một ít hơn là cái con bình thường nha. Rồi như vậy thì tôi sẽ xe nó lại để cho nó có cái độ hẹp lại, cho nó ngắn lại đó, có nghĩa là tiết diện của nó lớn. Bây giờ mình sẽ làm cho tiết diện nhỏ lại, thử xem kỳ này nó có nhá được miếng đèn này hay không nha. Rồi qua những ví dụ mà những cái thí nghiệm vui như thế này thì các bạn cũng rút ra một số kinh nghiệm và bài học để các bạn có thể chọn lựa những video của mình xem. Có nhiều kênh là tới 200-300 ngàn view, 200-300 ngàn follow mà vẫn đăng những video thậm chí nó tào lao. Rồi bây giờ nè, tôi đã làm rồi đó, các bạn thấy không, nhỏ lại đó. Và cuối cùng thì chấm lại luôn, chấm chì lại hai cái chân led luôn để cho nó chắc ăn á, chắc ăn luôn đó, chấm vào. Rồi bắt đầu mình thử nha các bạn, chuyện gì sẽ ra đây. Đố các bạn nó có sáng không nè. Rồi bấm lại 900 gọi, hồi hộp và chờ đợi, hồi hộp và chờ đợi. Chuyện gì xảy ra? Sao cái điện thoại này nó bấm không được ta? Cái điện thoại này là cái điện thoại mình phục hồi lại từ cái điện thoại cũ bị hư các bạn. Sáng không? Hình như nó chớp một cái gì đó các bạn ơi. Không thấy chớp một tí xíu nào luôn. Chưa thấy đâu, ra tới ra đuôi coi. Chưa thấy luôn. Làm sao đây? Cái gì à? Đâu y chang luôn mà. Chẳng lẽ con led này nặng quá? Không được nha các bạn. Tuyệt đối không làm theo. Và tiếp tục, các bạn đừng rời mắt màn hình, hãy xem một thí nghiệm. Tôi dùng một sợi dây đồng khoảng cỡ 0.05 nha các bạn. Quấn xung quanh một cái viết hay là cái ống gì tròn tròn đó. Quấn xung quanh. Các bạn quấn khoảng 200 vòng nha. Các bạn quấn 200 vòng. Rồi các bạn về thử đi, cái này mới có hiệu quả nè. Cái này mới là hiệu quả để cho các bạn về thí nghiệm vui nè. Chứ còn cái kia là không nên thí nghiệm nha các bạn. Tôi đã làm rồi thì các bạn đừng nên làm nữa, tại vì nó không có hiệu quả đâu. Không có thể nào mà phép màu nhiệm mà tạo ra một cái năng lượng free như vậy được. Rồi bây giờ nè, mình quấn vào 200 vòng rồi bắt đầu tháo ra ha. Tháo ra để cố định lại thì các bạn cho một tí với keo 502 á, keo 502 để cho nó dính chặt lại. Đây, keo 502 bỏ vào cho nó dính lại đó, đừng có xúc xẻo đó. Rồi cái dây điện này là dây đồng này nó rất là mảnh nha các bạn,
nó tầm khoảng là 0.05 mm. Rồi thì mình quấn như thế này thì mình sẽ có hai cái đầu ra nha các bạn. Hai cái đầu ra. Mình lấy hai cái đầu ra này nè. Mình sẽ nối vào một bóng led nha, một bóng led. Thử xem coi nó sáng hay không. Làm thí nghiệm như gì nè mới gọi là thí nghiệm. Thí nghiệm cái gì đâu không à. Rồi. Mà lại đưa cho người ta làm sao được. Giờ cắt cái con led. Cắt con led. Mình sẽ quấn hai cái chân của con led đó vô trong sợi dây đồng. Hai con răng con led vô đi đồng. Đố các bạn nó sáng không nè. Bây giờ còn quấn chân kia nữa rồi mình hàn lại. Rồi mình thử nè, các bạn tiện tay các bạn nhắn trả lời thử các bạn dự đoán đúng hay không nè, để tôi xem các bạn hiểu biết về bao nhiêu về cái lĩnh vực vật lý này các bạn. Rồi các bạn nói là sáng thì các bạn để chữ sáng nha, không sáng thì các bạn để chữ không sáng nha. Rồi các bạn nào mới vào thì hãy cho chữ mới vào để mình điểm danh nha các bạn. Hàng hai chân có lại. Đó, đây cuộn dây đồng quấn 200 vòng ha. Hàng hai chân lại. Rồi thế thì mình có một cái bóng đèn và cái cuộn dây đồng. Thì mình lấy cái điện thoại mình để mình gọi thử coi sao. Rồi các bạn trả lời chưa? Sáng không các bạn? 1, 2, 3 nha. Bấm 900. Sóng phát ra nè. Bắt đầu nè. 1, 2, 3. Sáng không các bạn? Đó đó. Hình như sáng phải không? Không sáng nha các bạn. Hình như có sáng hay không sáng. Các bạn có thấy không? Đo lại con led này các bạn thấy không? Con led này sáng bình thường nha, con led này sáng bình thường. Bây giờ nè mình cắt cái chân của con led ra để mình coi cái dây đồng mình hàng có bám nhau không nè. Đó, coi như mình bám được dây đồng không nè. Lấy cái đồng hồ điện tử ra, đo ôm nha các bạn, đo ôm để đo cái cuộn dây đồng mình nó có bị đứt hay không nè. Bật thang ôm. Đó, các bạn thấy không? Cuộn dây đồng mình không bị đứt nha các bạn, có ôm đàng hoàng. Khoảng 5 ôm nha. Bóng đèn led vẫn ok hết. Mà khi mình gọi vô nó không sáng. Rồi như vậy thì tôi sẽ dùng một con diode. Một con diode. Diode này là diode 1N4148. Các bạn có thể mua con diode này về thí nghiệm, nhiều cái thí nghiệm nó hay lắm. Rồi bây giờ mình cắt ra. Diode thì nó rẻ, còn dây đồng thì nó mắc. Dùng con diode này hàn vào. Rồi các bạn nè, thí nghiệm như gì mới gọi là thí nghiệm nè, để các bạn có thể ngộ ra được nhiều điều. Sống điện thoại có thể phát ra dòng điện được, có thể phát ra điện được nha các bạn. Bây giờ đây là một cái thí nghiệm thật sự phát ra điện. Đó, phát ra điện. Bây giờ đo lại nha. Các bạn thấy nè, không có ra đúng không? Không ra gì chân đúng không? Đó. Rồi bây giờ đo lại thử về quận cho các bạn xem. Đo ở phần này là phần AC nè các bạn. Phần AC. Bây giờ mình chọc vô mình đo cái, mình lấy điện thoại mình gọi cái nè. Khi mà điện AC nó chưa qua diode, hoặc là điện DC nó chưa qua diode, ở trong cái video mà các bạn kia làm á, các bạn thấy đó là ra điện. Nhưng mà ở đây các bạn thấy ra không? Ra điện không các bạn? Ra không các bạn? DC là không? Có ra không? Không ra nha các bạn. Cái chỗ này là nó ra, nếu mà nó ra điện nó ra AC nha các bạn. Tại vì cuộn dây mà có nhiễm từ, thì nó sẽ ra điện AC. Mình đo ở đây không được, bây giờ mình đo ở đằng sau con diode nè. Cái này là quan trọng nè, bạn thấy không? Đo đằng sau diode các bạn thấy không? Nhảy von không? Nhảy von nó ghê chưa? Đó, rút ra nè, mắc von nè, để vô quận nhảy nè. Đó. Đó, bây giờ mình để vô lại. Chấm vô. Các bạn thấy không? Von nhảy lên. Có nghĩa là sóng điện thoại có thể phát ra một dòng điện. Sóng điện thoại nó sẽ phát ra cuộn dây, nó sẽ có điện ở bên cuộn dây kia, gọi là cuộn thứ cấp đi. Các bạn thấy không? Bấm gọi lại, điện lên vèo vèo luôn, các bạn thấy không? Ghê chưa? Ghê chưa? Ghê chưa? Ghê chưa? Nhưng một điều đặc biệt ở đây để cho các bạn biết, phát ra dòng điện, phát ra điện thế phải qua cái cầu diode nha, mình mới đo được.
mới đo được gì các bạn, phải qua cái con diode mới đo được DC. Mà DC ở đây là các bạn thấy nó nhảy lung tung không, thì DC này nó chỉ có gì các bạn, nó chỉ có vài milivolt thôi, 1000 milivolt hoặc là 100, nó không phải 0,01 milivolt, 0,01 volt thôi đó. Gọi lại nè, rồi bắt đầu gọi lại cho các bạn tin tưởng nè. Không vô, tôi dùng cái kẹp để cho nó chắc cú nha, để nãy mình dùng cái que đồng hồ nó không có tốt, sụp tới một lui. Bấm vô, rồi các bạn thấy chưa, điện lên chưa, quá dữ chưa. Ví dụ như người ta quấn cuộn dây đồng nó lớn hơn thì nó sẽ sinh ra dòng điện lớn hơn. Rồi đây mình quấn có 200 vòng thôi thì nó ra không nhiều, chỉ có vài milivolt thôi. Nếu mà nhiều con dây như vậy thì các bạn nối tiếp nhau thì nó trở thành gì, trở thành một cái nguồn điện lớn hơn. Nhưng mà nó không sáng nổi con led đâu nha các bạn. Sáng con led á, nó là đòi hỏi các bạn phải dùng con led công suất nhỏ hơn mới sáng được con led, hoặc là qua một cái bộ kích nữa nha các bạn. Các bạn có thể qua một bộ kích và cục pin, có cục pin gắn vô và để bộ kích giống như kích cực G hay là cực B của transistor nào đó để cho nó nhảy đó, hay là MOSFET, nhất là các kích MOSFET. MOSFET đó, nó chỉ cực G của nó chỉ mở dòng điện tại cực G đó. Nó mở điện thế chứ không mở dòng điện như transistor nha. Rồi bây giờ mình sẽ làm một cái thí nghiệm nữa, một cái thí nghiệm nữa. Vòng, 6 vòng, 7 vòng, 8 vòng, 9 vòng, 10 vòng, 1 vòng, 12 vòng, 13 vòng, 14 vòng, 15 vòng, 16, 17 vòng, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Rồi cái thí nghiệm này thì mình sẽ dùng cái cọng dây đồng to hơn. Nãy là mình chỉ dùng cọng dây đồng là cái free đường kính đó là 0.01 0.05 mm. Rồi bây giờ mình sẽ dùng cái dây đồng to hơn nha. Dây đồng này là dây đồng này gọi là 0.2 0.2 thì nó sẽ to hơn. Thì mình sẽ bắn vài vòng ha, bao nhiêu vòng cũng tùy thích, nhưng mà ở đây tôi bắn là 50 vòng. Rồi bắn vào. Rồi xong rồi các bạn tước hai cọng dây đồng này ra nè các bạn, tước ra, bởi vì cái dây đồng này nó có một cái lớp vỏ bên ngoài á, để nó chống chạm với nhau, để khi mình quấn vài vòng này với vòng kia nó không được chạm với nhau đó. Mình dùng kìm hay là dao rọc giấy hay là dao gì đó bén bén á, thì các bạn có thể tước nó ra cái lớp đồng ở ngoài để các bạn hàn mới dễ. Và hôm nay là thí nghiệm này là thí nghiệm thứ 3, và tôi sẽ xem thử coi nó có tạo ra dòng điện free hay không nha. Hồi nãy thí nghiệm thứ 2 đó là nó tạo ra một cái dòng điện khi chúng ta gọi điện thoại. Khi chúng ta gọi điện thoại thì nó lấy cái sóng điện thoại, nó sẽ phát ra cái dòng điện, và dòng điện nó rất nhỏ, nó không thể thắp được con led. Nếu mà mình thắp được con led thì công suất nó phải nhỏ, hoặc là phải ghép nhiều cuộn dây lại, hoặc là gắn nhiều vòng dây nữa thì các bạn mới có được một cái dòng điện lớn hơn. Rồi vậy thì hàn lại luôn để cho nó chắc. Thì cái cuộn dây, rồi cái cuộn dây này mình cũng ra một con diode diode 1 N4148. Thì con diode này nhiệm vụ của nó là để tách sóng nè, tách xung nè, và tách gì các bạn biết không, là biến đổi điện áp từ AC qua DC. Rồi mình kẹp vào thử nha các bạn, hàn lên cho nó chắc.
Rồi giờ kẹp vào. Nhiệm vụ là mình sẽ lấy điện thoại, hai cái kẹp này là qua cái đồng hồ nha các bạn. Mình sẽ lấy một cái điện thoại mình gọi, xong mình áp sát vào cuộn dây xem nó như thế nào. Rồi sau khi chỉnh đốn được tất cả các thiết bị đo lường thì mình sẽ thử. Rồi cuộn dây đảm bảo an toàn ha. Bây giờ mình đưa sóng điện thoại vào. Giờ bấm 900. Đưa vào xem coi như thế nào nha. Rồi các bạn nhìn kỹ nè. Chỉ có bấm nút chọn và OK thôi. Và thấy không? Nó lên điện nghe không? Ghê chưa? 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 Như vậy thì chỉ có cuộn dây đồng thu nhận sóng điện thoại nó mới ra điện được. Và cái dòng điện này nó rất là nhỏ. Mình muốn nó sáng được con led thì có hai điều. Một là các bạn phải quấn nhiều vòng dây lại với nhau, nối tiếp lại với nhau nhiều vòng hơn nữa. Hai là con led của bạn phải thấp von, thấp dòng thì nó mới có thể ăn được. Thì khi mình gọi gì đó ở đường trước cái cuộn này nè, nó sẽ thu sóng điện thoại và nó biến ra dòng điện AC. Và AC như vậy thì mình qua con diode trở thành DC. Ở đây AC nó rất là nhỏ, mình đo không được luôn các bạn. Bây giờ mình sẽ đo DC á, thì qua con diode thì cái thang đồng hồ đo nó có cái mức DC đó nhỏ để mà nhìn thấy dễ. Đó các bạn nhìn thấy không? Sóng OK. Rồi như vậy thì mình sẽ có một cái thí nghiệm thứ tư nữa, xem nó như thế nào đối với cuộn dây. Mà cuộn dây lúc này thì mình sẽ không làm nữa nha các bạn. Mình sẽ làm bằng cái cục biến áp, một cục tăng phô đó. Cho gọi vài lần nữa coi sao. Rồi OK chưa? AC không có, chỉ có DC thôi. DC. Mà đặc biệt cái điện thoại á, khi các bạn gọi ra rồi á, thì khi mà nó mới vừa nhá lên đầu tiên á, thì nó phát sóng rất mạnh. Và khi mà chúng ta nói chuyện á, thì cái sóng nó yếu dần lại. Các bạn thấy không? Tôi giờ lên về xuống và làm rất là nhiều thí nghiệm để cho các bạn khỏi phải làm theo. Thì cái này á, là tạo một cái dòng điện có thể làm được nha các bạn. Có thể làm được. Thí nghiệm vui ở tại nhà được. Mình khuyến khích các bạn nên mua một số đồ linh kiện nhỏ đó. Mua pin đồ này kia mình làm. Mình không làm điện 220 ha. Mình làm điện 220 thì nó sẽ gây giật mình. Rồi để mình dùng đồng hồ kim đo thì sao các bạn? Đồng hồ kim đo thì nó không lên nha. Không có lên, nó chỉ lên một tí xíu thôi, nhích thôi. Tại vì cái dòng điện ở trong cái cuộn dây nó phát ra rất là nhỏ, mà nó phải ăn qua cái đồng hồ đồng hồ đó nó có linh kiện điện tử, nó ăn là hết rồi, không đủ để mà nó hoạt động. Các bạn thấy không? Nó không có lên kim nhúc nhích gì hết. Thì dòng điện rất nhỏ, làm sao thắp được con led. Và bây giờ là một thí nghiệm cuối cùng, tôi cũng dùng một con diode. Một con diode này là 1N4148 và hàn vào chân của một biến áp cách ly. Cái này là biến áp cách ly. Những thí nghiệm trước các bạn đã xem thì các bạn có hiểu được phần nào không Và khi các bạn tình cờ xem tới đây thì các bạn hãy quay đầu lại xem những cái thí nghiệm ban đầu để các bạn có thể nắm thêm và không làm theo những video mà đăng ở trên mạng, video fake video fake thì những cái video mà giả tạo thì các bạn nên tránh. Thì các bạn thấy nè, kẹp một con diode khi phát điện ra, các bạn thấy nè. Giờ các bạn thấy không? Bây giờ là ở cuộn thứ cấp nha các bạn, ở cuộn thứ cấp của biến áp thì các bạn đo bật cái chế độ thang đo volt đó. Đây. Rồi các bạn về làm thí nghiệm thử nha. Rồi các bạn bấm vào gọi 900 hoặc là các bạn bấm 112 để gọi nó. Thì lúc này cái cục biến áp mình nó sẽ thu cái tín hiệu điện bằng sóng điện thoại mình ở trong cái điện thoại mình phát ra. Các bạn thấy không? Nó lên volt, nó nhảy lên nhảy xuống là thế, đúng không? Đó. Các bạn thấy không? Áp sát vô thì điện thế nó lại tăng cao lên. Đi giãn ra thì điện thế nó lại thấp, càng ngày càng thấp xuống.
Đó, bây giờ mình bật chế độ cao lên 2V nè thì nó lên nè ha, 0,7V, chưa tới 2V nha các bạn, chưa tới 2V, có nghĩa là khoảng 0,7V. Khi mà chúng ta bật cái chế độ 2V á thì mình đo được 0,7V nha. Thì hai cái cuộn như thế này thì được là khoảng 1,4V, thì 3 cuộn thì nó mới sáng được con led 1,5V nha các bạn. Rồi các bạn thấy không, đây là một cái thí nghiệm rất cực kỳ hay và giúp cho chúng ta hiểu biết thêm về vật lý, giúp chúng ta hiểu biết thêm về cái điện tử. Rồi các bạn thấy nè, gọi nè, thấy không, nó lên lúc luôn, thấy không? Đó, trung bình mình để đây là 2V nhưng mà nó lên là 0.2, 0.02, 0.01 đó. 0.2, 0.1 đó là khoảng 100V, ở 100mV nha các bạn. 0.1 là khoảng là 100mV. Đó, có nghĩa là chưa tới 1V. Đó, các bạn thấy không? Nó hút sóng. Cực kỳ tuyệt vời. Bởi vậy khi chúng ta dùng điện thoại, máy tính thì chúng ta sẽ dễ bị nhức đầu lắm. Do cái sóng nó phát ra đó. Các bạn dùng lâu nó sẽ nhức đầu, còn dùng ít thì không sao, là cái mức độ sóng nó cho phép. Rồi bây giờ mình cầm hết mấy cái này nè, mình đi tới cái cục wifi, thử xem coi cái cục wifi nó phát sóng mạnh hơn cái điện thoại hay là cái điện thoại phát sóng mạnh hơn cái cục wifi. Rồi mình đi tới cái ổ wifi, mình để vào, nếu mà nó lên điện thấp hơn á thì nó lại phát sóng wifi nó ít hơn là cái điện thoại, thì nó không hại bằng điện thoại. Thì mình để mình kiểm tra nha các bạn. Đây là thực tế, những video thực tế. Để các bạn mới vào cho số 3 nha, hoặc là các bạn mới vào cho là đề mới vào, để các bạn có thể xem lại video nhé. Nhớ share video này cho nhiều người cùng xem nha các bạn. Rồi để gà tới gà lui cái cục này, đây cái cây này, cái cây wifi các bạn, mà nó không lên điện. Đó, không lên điện, lên rất ít nha các bạn, lên ít xịu 0.0 mấy mV thôi, nhỏ xíu thì đây là cũng không đáng kể. Bởi vì khi chúng ta mà là ngồi việc văn phòng các bạn mà ngồi máy tính nè, rồi điện thoại bỏ nghe liên tục thì nó ảnh hưởng cho sức khỏe mà rất là nhiều. Khuyên các bạn là những bạn mà có bầu thì đừng nên để điện thoại sát cái bầu, nó cũng ảnh hưởng đến thai nhi. Cái thứ hai nữa là khi các bạn nghe điện thoại thì các bạn nên bỏ qua tai phone, tai phone nghe, mà nhất là tai phone có dây nha, để cho nó tốt cho sức khỏe của chúng ta. Cái điều thứ ba nữa là các bạn ngủ đừng để điện thoại sát bên người mình, nó cũng ảnh hưởng tới tim tim mạch. Ít nhiều gì nó cũng ảnh hưởng, tại vì nó phát ra một cái năng lượng, đó là nó phát ra một cái dòng điện. Và các bạn cũng biết rồi, khi chúng ta mà suy nghĩ hay là động não hay là vắt óc suy nghĩ hay gì đó, thì suy nghĩ nhiều khi ít, hoặc là cố gắng suy nghĩ, thì mỗi cái suy nghĩ của các bạn nó sẽ là những cái hạt năng lượng từ trường xung quanh cái não của các bạn. Cũng có thể là mình bỏ cuộn dây đồng này, nó cũng phát ra một cái dòng điện nhỏ, rất nhỏ nha các bạn. Và dòng điện rất nhỏ đó ở đây hiện nay Mỹ người ta đã làm cái đó rồi, người ta làm một cái vòng ta chụp trên đầu mình và ta sẽ biết được mình suy nghĩ thế nào để phát ra những năng lượng nhỏ và phát. Bởi vậy thì người ta sẽ dùng một cái vòng tròn, người ta chụp trên đầu mình để đọc những suy nghĩ đó. Và các hãng chế tạo game người ta đã làm được lâu rồi các bạn. Khi mình suy nghĩ chiếc xe chạy qua trái hay là chiếc xe chạy qua phải thì nó cũng theo ý và suy nghĩ của mình. Tuy nhiên trong những cái tích cực trong cuộc sống, khi chúng ta thực hiện một cái video như thế nào đó, muốn truyền tải hay là muốn dụ dỗ người ta để xem một cái video của mình, thì các bạn hãy suy nghĩ tích cực thì nó sẽ phát năng lượng ra nhiều. Còn nếu các bạn mà suy nghĩ tiêu cực, nó cũng phát ra cái năng lượng ra thiệt nhiều, nhưng mà nó là tiêu cực, thì nó sẽ bay xung quanh thế giới và vũ trụ chúng ta, và đến gặp một cái hạt năng lượng nào khác, nó sẽ kết hợp và nó sẽ hùng mạnh hơn. Thì nếu là các bạn suy nghĩ tích cực thì tôi khuyên nên suy nghĩ tích cực, đừng suy nghĩ tiêu cực nha các bạn ha. Bye bye.